Trào lưu in 3D bắt đầu phát triển với tốc độ rất nhanh và lan ra rất nhiều lĩnh vực, từ công nghiệp, mỹ thuật đến ẩm thực. Và mới đây, một công ty khởi nghiệp đã ra mắt máy in 3D làm được cả bánh pizza, burger và cả sô-cô-la. Chỉ cần bỏ nguyên liệu vào máy và bấm nút là có được một món ăn được tạo hình hoàn chỉnh. Hãy cùng tìm hiểu chiếc máy in này trong chuyên mục Tuần này có gì mới. Chào quý vị, trước khi chia sẻ về chiếc máy in được bánh pizza như Vĩnh Phú đã giới thiệu ở phần đầu, thì Hồng Hoa sẽ nói qua một chút về công nghệ in 3D vốn đang rất phát triển và được nhiều người nhận định rằng sẽ còn rất nhiều tiềm năng để khai thác và ứng dụng vào nhiều lĩnh vực khác nhau. Nói một cách đơn giản thì in 3D là công nghệ tạo mẫu nhanh. Chúng ta có một mô hình hay một bản thiết kế của một vật nào đó đưa vào một chiếc máy in 3D kèm theo những nguyên liệu cần thiết thì máy sẽ trả ra một sản phẩm theo đúng yêu cầu, có thể cầm nắm và sử dụng được. Các nguyên vật liệu sử dụng để in 3D rất đa dạng, từ vật liệu dạng khối, dạng lỏng đến dạng bột bụi. Mỗi loại vật liệu cũng có nhiều phương thức để in như là sử dụng tia laser, dụng cụ cắt, đùn ép nhựa. Cách thức in thì có in từ dưới lên hoặc là in từ đỉnh xuống. Công nghệ in 3D đã được phát triển từ cuối những năm 1980 và đã được sử dụng rộng rãi. Nhưng đến những năm gần đây thì các công ty lớn mới áp dụng công nghệ này vào việc sản xuất hàng tiêu dùng, y tế và giáo dục. Thưa quý vị, ban đầu thì công nghệ in 3D chỉ được áp dụng để sản xuất các mô hình hoặc là đồ vật bằng nhựa, ví dụ như là các món đồ chơi hoặc là một chiếc mũ bảo hiểm. Nhưng thời gian gần đây thì ngay đến lĩnh vực nấu ăn cũng bắt đầu có sự xuất hiện của công nghệ này. Bằng chứng là công ty Natural Machines đã vừa ra mắt chiếc máy Foodini, một chiếc máy in 3D có thể in ra được một chiếc bánh pizza, làm được một chiếc bánh hamburger hoặc thậm chí là tạo hình được cả những thanh sô-cô-la. Có kích cỡ và hình dáng giống như một chiếc lò vi sóng, Foodini là máy in 3D đầu tiên có khả năng tạo ra thức ăn. Nguyên lý hoạt động của thiết bị này không khác với những máy in 3D bình thường, nhưng thay vì dùng các vật liệu như nhựa để in ra thành phẩm, thì Foodini sử dụng nguyên liệu là thực phẩm tươi để in ra thức ăn. Theo công ty Natural Machines, tạo hình thức ăn gặp nhiều khó khăn hơn, bởi lẽ những vật liệu như nhựa đều có nhiệt độ nóng chảy xác định nên dễ tạo hình, trong khi thực phẩm thì khó giữ được hình dạng và kết cấu do bị ảnh hưởng bởi lực hấp dẫn và môi trường xung quanh. Thưa quý vị, mặc dù là một món đồ làm bếp, một thiết bị rất tiện lợi, nhưng thực tế thì Foodini không phải là một dụng cụ dành cho những ai lười nấu ăn. Bởi lẽ để sử dụng được thiết bị này, chúng ta vẫn phải bỏ thời gian để chuẩn bị các nguyên vật liệu. Và sau khi mà đã có thành phẩm rồi, vẫn phải đem đi nấu thì mới có thể ăn được. Ví dụ, máy sẽ tạo ra một chiếc bánh pizza hoàn chỉnh với đầy đủ nguyên liệu, từ bột bánh đến sốt cà chua hay là phô mai. Nhưng chúng ta phải cho vào lò vi sóng vài phút thì bánh pizza mới sẵn sàng. Công ty Natural Machines cho biết trong tương lai sẽ cải tiến và kết hợp luôn chức năng nấu ăn cho máy in 3D này. Tốc độ in của Foodini khá lâu nhưng vẫn nhanh hơn một số máy in thông thường. Máy hỗ trợ tốt trong việc nấu các món ăn nhiều chi tiết, cần độ chính xác trong khâu trình bày, ví dụ như là bánh kem hay là bánh pizza. Ngoài ra, máy có kết nối Internet và người dùng có thể điều khiển máy từ xa bằng smartphone hay là tablet. Theo công ty Natural Machines, mọi người đều có phản hồi tích cực sau khi nếm các món ăn tạo ra bằng Foodini. Do vậy, với mức giá gần 1.000 đô la Mỹ, công ty này kỳ vọng máy in thức ăn 3D Foodini sẽ là công cụ hỗ trợ đắc lực cho các đầu bếp, chủ nhà hàng hay là những ai yêu thích nấu ăn. Mặc dù vậy thì một số chuyên gia ẩm thực đã lắc đầu từ chối thiết bị này vì họ cho rằng nấu ăn theo cách truyền thống không lệ thuộc quá nhiều vào các thiết bị hiện đại sẽ giúp cho hương vị món ăn ngon hơn và đồng thời cũng làm cho công việc nấu nướng thú vị hơn. Nhưng dù sao thì sự xuất hiện của chiếc máy in 3D Foodini có thể in ra được đồ ăn cũng chứng tỏ rằng công nghệ in 3D đang rất phát triển và còn nhiều tiềm năng để chúng ta khai thác.